Nam mô Cao Đài Thiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Lý Đại Tiên Trưởng Kim Giao Tông Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Nam mô Hiệp Thiên Đại Đế Quan Thánh Đế Quân. Nam mô chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần. Nam mô Diệu Trì Kim Mẫu Vô Cực Thiên Tôn. Nam mô Cự Vị Tiên Nương. Nam mô Bạch Dân Động chư Thành. Con cầu nguyện xin lên trên Đức Chi Tôn cùng Phật Mẫu chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần, xin ban bố hồn ân hộ độ cho con được định tâm, định tánh, định thần, hệ trí hòa tâm tinh thần quy nhất, vĩnh sùng chánh giáo, tu hành lập đức, công trình công quả công phu trong cuộc đời còn lại tại thế của con. Con cầu nguyện xin lên trên Đức Chí Tôn cùng Phật Mẫu chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần, xin ban bố hộ ân hộ độ cho con diệt bỏ sân si hỷ nộ ái ố tham lam dục vọng, giữ lòng từ bi bác ái, lập công bồi đức. Con cầu nguyện xin lên trên Đức Chi Tôn cùng Phật Mẫu chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần, xin ban bố hậu ân hộ độ cho tất cả bậc thánh chúng sanh, cho muôn loài vạn vật sớm giác ngộ tu hành lập đức, tai qua nạn khỏi, thế giới được hòa bình, tân hòa nhân loại cộng hưởng thái bình an cư lạc nghiệp. Con cầu nguyện xin lên trên Đức Chi Tôn cùng Phật Mẫu chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần, xin ban bố hậu ân hộ độ cho vong hồn của quyền thất tổ, chư vong hồn, quan hồn, thú vật hồn, thú cầm hồn, hào mộc hồn, kim thạch hồn, cùng các đẳng chân hồn được phát ly khổ nạn và đắc siêu thăng tịnh độ. Nam mô Nhất Nguyện Đại Đạo Hoàng Khai. Nam mô Nhị Nguyện Phổ Độ chúng sanh. Nam mô Tam Nguyện xá tội đệ tử. Nam mô Tứ Nguyện thiên hạ thái bình. Nam mô Ngũ Nguyện thánh thất an ninh. Nam mô Cao Đài Thiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Lý Đại Tiên Trưởng Kim Giao Tông Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Nam mô Hiệp Thiên Đại Đế Quan Thánh Đế Quân. Nam mô chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần. Nam mô Diệu Trì Kim Mẫu Vô Cực Thiên Tôn. Nam mô Cự Vị Tiên Nương. Nam mô Bạch Dân Động chư Thánh. Từ khi mở đạo Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ, Đức Chí Tôn giáng cơ truyền cho Phật giáo minh sư, minh đường, minh lý, dạy dân kinh qua cho Đại Đạo Tam Kỳ Phổ Độ. Do đó Cao Đài Đại Đạo có một kho tàng kinh điển vô giá, bao gồm cả Phật giáo, Tiên giáo, Thánh giáo, để thực hiện tam giáo quy nguyên, ngũ chi đại đạo hiệp nhất là Phật đạo, Tiên đạo, Thánh đạo, Thành đạo, Nhân đạo. Vĩnh Nguyên Tật ngày 7 tháng 4
năm 1926, Ngọc Hoàng Thượng Đế viết Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát Giáo Đạo Nam Phương. Nhiên đăng cổ Phật thị ngã Thích Ca Mâu Ni thị ngã Thái Thọ Nguyên Thị thị ngã Kim Viết Cao Đài. Thích Ca Mâu Ni Phật giáng cơ. Thích Ca Mâu Ni Phật chuyển Phật đạo, chuyển Phật pháp, chuyển Phật tăng, quy nguyên đại đạo, tri hồ chư chúng sanh. Khánh hỷ, khánh hỷ, hội đất tam kỳ phổ độ, chư thần thánh tiên Phật đại hỷ, pháp đại tiếu, ngã vô lự tam đồ chi khổ, khả tùng giáo Ngọc Đế viết Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Kinh sám hối. Cuộc danh lợi là phần thương quý, đảnh quan công xét kỹ bàn ơn. Lòng đừng so thiệt tính hơn, ngày đêm than thở dạ hơn ít chi. Người sang cả là gì duyên trước, kẻ không phần bước tụ mai. Sang giàu chẳng khác chi mấy, khi tan khi hiệp đối xây không thường. Việc sanh tử như đường chớp nhoáng, bóng hoàng âm ngày tháng dập dồn. Giữ cho trong sạch linh hồn, rèn lòng xưa nết giúp còn hậu lai. Điều quả phước không hay tìm tới, tại mình dời lên mới theo mình. Cũng như bóng ngọn tùy hình dư lành, hai lẽ công đình thưởng răng. Khi giận thới lùng lăng chẳng kể, lúc suy di bài lệ cánh cầu. Sao bằng phải cúi đầu thằng minh chính trực, có đâu tư gì. Người làm phước có khi mắc nạn, kẻ lăng loàn đặng mạng giàu sang. Ấy là lời trước còn mang duyên kia, chứ dứt còn đang thưởng đền. Nếu dội trách người trên thì đoạn cũng có khi tai họa trả liền. Đó là bao ứng nhát tiền mau thì mình chịu lâu truyền cháu con. Lo danh vọng hao mòn thân thể, ham làm giàu của để bằng non. Một ai nhắm mắt đâu còn đêm vàng, chu mạng đối lòn đặng chân.
trên đầu con vua văn thần thánh xét xem người tấn hành dưới hiền, làm lành mà đang hưởng phước duyên trong lòng nham hiểm lộc quyền giảm thâu. Đừng tính kế độc sâu trong vàng mà cố ganh quan trạng thù dơ, trái quan đạo khác lối tơ rối rồi không gỡ bao giờ cho thấy hình khổ gia tăng đâu nỡ khuyên làm lành trừ đỡ tội căn. Quấy rồi phải biết ăn năn ở cho nhân hậu chế răng lòng ta, hãy có vàng kính vàng thương khó chớ đem lòng lấp ngọn ta yên. Xót thương đến kẻ tật quyền đa đăng yếu thế binh quyền mồ côi, làm con phải trao dồi hiếu đạo trước là lo tra khảo mẹ cha. Lòng thành thương tưởng ông bà nước nguồn cây cội mới là tu mi giang trong sạch nữ nhi trường tiết, giữ cho tròn trinh liệt mới màu sao đáng phận đạo dâu thờ chồng tiết hạnh mới hầu gái quan. Đừng có cậy giàu sang chẳng nể không tiên chồng ti dê công cô, ấy là những gái hung đồ suối chồng tranh cảnh hồ đồ sân si. Tánh ngang ngạnh không gì cô bác thoái lăn loàn bạn tác tình chi, ngày sau đỏ trốn âm ty không kèm cao kẹp ít gì rên la. Người tai mắt đạo nhàn khá dư, nghĩa anh em cư xử thuận hòa mà viên tròn đau cả diện ba. Chính anh mến chỉ thì là phần em trên thường dưới xét xem kẻ nhỏ. Lúc năm ngàn chơi bỏ trên sàn cung làng một góc sân ra gồm bao nâng đỡ ru càng thương nhau. Người trung trực lo âu nợ nước hưởng lộc vua tìm trước an bang, chớ làm con giặc tôi loạn thuế xu đông đủ những toàn kế tà. Phận làm tở thật thà trung tính với chú nhà trọn kinh trọn ngày, áo cơm no lắm hàng ngày của người chu cấp dài nghĩa sâu. Đừng gặp việc tô màu biển nhát mà quên lời phu thác dặn dò, trước người gia bổ xiên lo sau lưng gian trả so đón tắt lòng. Phải chừa thói loại ông tài áo bớt học đòi khí dạo dòm nhà, dình lòng ngay thẳng thật thà nói năng minh chánh lời ráng phải nhìn, chớ việc ngữ mà khinh cái dại đừng gian mơ hãm hại người hiền. Anh em mà bằng hữu kết nguyện một lòng tin cậy phải kiên phải gì chẳng thấy con mà khi mà thì gặp người giàu mà gì đăng dầu khi gặp lúc gian trung cũng đồng giúp tích chớ đừng mặt ngơ. Làm mà người phải kính thờ thần thánh giữ lời nguyện tâm tánh tương tình, thế là niệm Phật tụng kinh rèn lòng sự nết cá in như nguyện,
chưa thoái sâu đau điên trong dạng muôn việc chi chẳng khá sai lời. Dối người nào khác dối trời, trời đâu dám dối ra đời ngổn ngang. Chớ làm tưởng trong hàng dân tiên mà dây vui sanh biển lặng loạn. Con người có trí khôn ngoan tánh linh, vật biết đàn lễ nghi. Phải cho biết kinh gì trên trước, đừng buông lời lăn lướt hồ đồ. Chúng cùng chu bác cậu cô bà con tròn xóm làm vô kim nhường. Thấy già yếu hẹp đường nhượng tranh, đừng chỗ đông buồn tánh quá vui. Các người ra giảng với vui, sanh điều thích mít đâu nuôi giả hơn. Thì tế tự chớ lần trở về, việc hoàng hôn tu để nghiêm trang. Vinh lòng chẳng kháng lăng loàn, lễ nghi gìn giữ vững vàng chớ quên. Giàu sang ấy ơn trên giúp sức, phước nam non tốt thật tốt thì thấy người gặp lúc tài nguy ra tay tới độ ấy thì lòng nhân. Thường đồng loại cũng hơn tí bạc, thấy trên đường miên bát miên chàng. Hoặc là đinh nhọn trong gai màu tay lượm lấy đối hoài kẻ sao. Ấy làm phước khói hào khoai tôn, chẳng có đầu nguồn vốn thâm tiền. Bắt cầu đắp sữa đường liền theo qua, người lại bước yên gọn gàng. Thì anh hậu bạc ngàn khó sanh rạng, tập thành sửa tánh từ hòa. Việc lành chẳng kháng bó quan, tuy rằng nho nhất cũng là công phu. Năng làm phải nhịp nhu ngoạt nhiễm, lâu ngày dồn tính đêm có dự. Phước nhiều tội quán tiêu trừ, phép trời thượng phạt công tư chẳng gì. Thay lối mòn chớ nghị chẳng hại, thường gian làm tội lại vì chứng từ thiểu tận ban hòa tai, báo ứng chấn quan mãi hàm. Giữa bụi thế giữ sao khỏi gì, biết hàng năng xét lấy sửa lòng. Làm người như nghĩa xứ sông rủi cho, gặp lúc lòng đông chẳng sờn. Hãy biết nghĩa thọ hơn chẳng bội, giúp cho người chớ dội khoe ra. Việc chi cũng có chính tàn, làm điều phải nghiễn đánh sang dạy dồn. Khi gặp việc khá giòn xét cạn, liệu sức mình cho hắn sẽ làm. Chớ đừng thay của dí tham, dục người làm quấy ắt cam đồng hình. Ở ngày thằng mình báo hộ, nết sao xiên gặp chỗ rạc tù. Trong đời ra kiếm gió phu, lượng canh trảo đấu dối tu cũng chùa. Còn hoài hóp trận đua bài nhảy, nhắm mắt rồi phui thái đợi danh. Lương tâm thường xét cho rằng của không phải nghiện chớ sanh lòng tàn. Người quân tử chẳng thà chịu khổ, đâu làm điều nhục tổn hấu tông.
đứa ngu thấy của thì mong không dình tội lỗi phép công nước nhà, bài trước đọc xuôi ra việc quay tổn cho người lấy lời riêng, nghe của đồng tiền sửa ngay làm giải không kiên chút nào. Người nghèo khổ biết sao than kể kẻ để nhiều cậy thế ý quyền, làm quan tính kế đáo điên gạt câu gia sản đất điền của dân, thả tội tớ thồn lần hung hiếp bức gai lạnh ép thiếp đòi hầu, trong lòng mưu trước rất sâu mai sau suy sụp đáo đầu ra chi, gai xương kỵ trai thì du đảng phá tàn hoàng gia sản suy gì, làm người phải kháng xét suy của rơi chớ lượm tham tỳ phải thăm. Còn một nỗi vàng dâm đại tội lấy vợ người làm lỗi tiếp trình, tuy là trời đất rộng thinh mắt giường sao nháy chiếu minh lòng người, lường tầm biết hôn người chừa lỗi mới biết phần sừng đội lùng mang, việc lành việc giữ đồn gian tuy là cuộc bóng xương tan tiếng còn, gai tiết hạnh như tròn dành gian chớ học đòi mèo má gà đồng, làm điều nhục nhã tố công tiếng nhớ giặc rưỡng biến sông đặng nào. Trai trùng hiếu sữa trào bà mối, đừng buồn lung lầm lỗi lầm hằng, hùng quang tội báo nghĩa căn kẻ chê, người thị công bằng có cây, thà tiết kiệm hàng ngày no đủ tánh siêng năng làm đủ làm ăn, lòng chưa biên nhát kiêu căng của tiền lãng phí không ngần phải tiêu, lòng trời đất thương đều muôn vật, đức áo xanh tiên Phật một màu thương cầm thú lao sao, côn trùng thảo mộc loài nào chẳng linh, non cũng muốn như mình đang sống nở lòng nào tuyệt giống giết ngoài, bên công kinh sách xem coi vô can sát mạng thiệt thòi rất quan, chớ kim thế ngoại hoàng xảo trang lưỡi chìm thuốc can đốt rừng, thường thay phá non lấy đừng tội căn báo ứng biết chừng nào an, lại có kẻ hùng hoàng ác nghiệt cướp giật rồi chém giết mạng người, đoàn năm lũ bay vào chơi hiếp người, lương thiện phá đời hại dân, tù cá tượng thương lần nòi giống, hãy xét gì mạng sống khó cầu, cũng đừng bài bác lẫn nhau rủ ren rủ ơn lấy sâu ăn đầu, phải hiểu biết mai sầu họa kinh thanh thằng đầu tư định bó hoa, thường ngày cùng cấp xét tra phạt người hung ác đọa xa tỳ, sống dường thế hành thì căn bệnh xui tai nạn dập dính theo mình, hàng năm cử ám hồi minh từ bi trời Phật rộng tình xét cho, đừng cố quan thầm lo gây họa đem lòng thù hăm dọ rắp đường,
đốt nhà cao cống phá mương nước tràn lụt ngập ruộng vườn tan quang. Thêm liều mạng đặng toàn đố tội cho người hiền chịu lỗi vườn mang. Khi hồn lìa khỏi trần gian quá ra ngạ quỷ cư hàng khổ thân. Đời nhiều kẻ kỳ thần kỳ thánh ám mỗi lòng tâm hạnh cố gành thấy ai làm phải làm lành chiếm dèm cho đặng khoe danh của mình. Lại còn con tâm tình hiếm độc xui phần chia thân tộc ruột ràng làm cho chồng vợ lìa sang cả đời nghiệp báo hoàng giang chẳng rời. Muôn tranh đặng khoái nơi tội quan lanh kẻ tà chẳng khang nên gần. Thí tiền thi bạc chính bằng người đau thi thuốc thánh thần phước ban. Đêm thành văn chớ toàn mưa dối xuôi trẻ thờ lầm lỗi ngôn ngàn. Âm đài gông trống sẵn sàng chờ khi ta xuống hố mang hành hình. Các thợ chuyện quê tình xe quỷ kẹo để đời làm lụy luân thường. Nói lời tốt tiểu công nhường tội hành cắt lưỡi trăm đường ghê thai. Lại có kẻ miệng ngài lòng dài tới làm chùa dối cậy tình kinh. Ăn gian sới bớt cho mình dụ qua dương pháp luật hành diêm dương. Thêm những sải giá đường cưa Phật của thập phương châu cấp thề nhi. Ngày sau đọa lạc âm tây thường thường cao kẹp chẳng khi nào rời. Thay dây chữ rớt rời đượm lấy đốt ra tròn bò chạy dòng sông. Thủy triều dân tải biến đông lòng hàng dưỡng ấy phước đồng ăn chay. Chịu cực khổ đắng cài biệt mây cuốc cài bừa gieo cây gặt đông. Làm ra lúa gạo dậy công dầm mưa giang nắng cái nông nhọc nhằn. Nhờ diêm đế đức cao ân nặng tìm lúa khoai người đặng no lòng. Ngày ngày giống nghiễm chớ giống chẳng nên quỷ hoại mới phòng cõi quan. Chớ hiếm độc già lan lần lửa nhơn thất mùa đế dựa gắt gao. Chờ khi lúa phát giá cao khai ra bán mắt trời nào dung cho. Ơn trợ giúp kha lòn đền bao giữ vẹn tròn nghĩa đạo với đời. Chúng cùng vay mượn của người vui lòng tình trạng vốn lời cho kham. Chớ quan trả tham lam ngược ngạo tội nghĩa ân trở trao kiếp sâu. Luân hồi thương phạt rất màu chuyên thân tại thế ngựa trâu công đền. Người phú túc dùng nền âm đức lấy lòng nhân giúp sức trở nghèo. Chớ sanh trước hiểm hẹp eo lời tăng quá vốn kéo nghèo xiết than. Làm mặt phải bạc ngàn cuốn Phật ép cái nghèo cố đất cầm giường. Phật trời nhân vật động thương có đâu hưởng của bất lương mà mời. Phận làm chủ lấy lời nho nhẹ mà nghiêm trần mấy kẻ tội đòi. Đừng lòng nham hiểm hẹp hòi buông lời chửi rủa đòn roi không từ.
tanh độc ác tội dư tích trữ, chốn âm cung luật sử nặng nề, đánh đòn cao kẹp gớm ghê, hành hình khổ não chẳng hề nở tay. Miền âm cảnh nhiều thai, hình lạ cõi dương trần, tội quan giấy đầy. Thánh hiền kinh sách dạy bài, lòng người ám mũi lối gây ra hoài. Kẻ lỗ mạng chỉ bài kinh dễ, rằng thác rồi còn kể ra chi. Nhãn tiền trả quả tức thì tội dư, con cháu một khi đền bồi. Chớ quy tưởng luân hồi phi lý, mà hung hăng chẳng nghĩ chẳng suy. Thi hài như gỗ biết gì, linh hồn là chủ thông tri diệt đời. Lúc chung mạng giết thời, hồn xuất quỷ vô thường sáng kịch đèn đi. Dắt hồn đến chốn âm ti, xét xem công quả trắng ly mãi hào. Người lương thiện ra vào thông thán, kẻ tội nhiều đài đoạn rách mình. Phật trời phép lãng hiến linh, cho tăng sát quần hình như xưa. Còn bắt chiêu xài tường đốt giảng, mổ bụng ra phanh ra tìm gan. Chuyển thân trở lại trận gian, sanh làm trâu chó đội mang lông sừng. Thì những gai lấy lệnh hạnh sâu, bỏ dạt đồng đốt nâu thám kinh. Vì chân trinh tiết trắng dình co chồng, còn lại ngoại tình với trai. Kẻ tham lợi cột mai cột môi, chuốc trao lời da dối ngọt ngon. Dỗ dành rượu ớn gái non, làm hư hoại tiết cháu con nhà người. Lòng lan độc vui cười hớn hở, chốn diêm định phạt quên trần trăng. Công kèm cao kẹp lăng xăng, cho đáng kiếp tội căn đã làm. Ngục đào kiếm cầm giam phạm ác, tánh vàng dâm hình phạt gớm ghê. Giáo gươm bén nhọn từ bề chém đâm, máu chảy tràn trề ngục môn. Hành đến chết quần hồn sống lại, cho độ thai tại thành lâu. Ngày đêm đưa rước trực chầu, công bình thiên đạo phép màu chỉ linh. Móc ngọn dắt treo mình nhông nhảnh, tôi đạp đồng rất mạnh giá dần. Ấy là pha kẻn đường canh đò giang, đồng tiểu thánh thần chẳng kiên. Bày cho giữ mà xiềng chạy đại, thay tội nhân xúm lại phần thay. Hình này pha kẻ dạy ngay kinh khi tam giáo đọa đài thế nghi. Ào nước nóng sôi thì sùng sục, dầm cho người ra ruột thịt xương. Cũng vì lòng dạ vô lương, để huynh bắt một trắng thương đồng bào. Nhiều góp nuôi như đào chồm chồm, thấy dùng mình tan đượm rất ghê. Thấy người máu chảy dầm về, tiếng la than khóc từ bề rùm tay. Phạt những kẻ sửa ngài ra dạy, tớ phán thầy tôi lại bất trung. Thành rồi giam lại âm cung, ngày đêm đánh khảo trăng cùm xiềng gông.
hình bào lạc cốt đồng dòi dòi đốt lửa hồng ánh dòi chói lòa trói người vào đón sát chàng vì chứng hung bạo đốt nhàng bắn săn con cọp dữ nhằn răng đưa dấu gặp tội nhân vào quấu xe thầy ấy vì lòng dạ chẳng ngay giết người lấy của bị nai hình này ao rộng lớn chưa đầy quyết phận xô người giàu lỗi lặng nhầm hai tanh ôi mình mấy giấy đầy trội lên hợp xuống gậy cây đến đầu để hành kén chứa sâu lường cuốn trù ến người chữ ruộng tổ tông đồ dơ giặt đổ rạch sông đường đi quế trượt tắm sông chỗ thờ vào bếp nút chỗ nhờ không kể phơi áo quần chẳng lẽ tam quan buông lời tốt tiểu dâm loàn lâu mau nàng nhẹ chịu mang tội này ao rộng sâu chứa đầy dồi tớn hơi tình hôi thường bữa lấy lệnh gạo cơm quỷ hoại quen chừng phạt ăn dơ dãi mới ưng tội hình cọp trói ngược quá kinh rất là quỷ dạ xoa đánh giá kẹp cưa vì chứng chữ gió mắng mưa kêu tên thần thánh trắng chừa chẳng tiên bàn trong nhọn liền liền đánh cao tràn tội nhân gian dạo ngược ngang thành người bê dịch trợ quan thừa năm hạn đói mưa toan bức nghèo thành uông tử trèo leo gớm ghiếc cầm hồn quang rên xiết khóc than dương gian ngỗ nghịch lăn loàn liệu mình tự dẫn công màng thảo ngai xuống địa ngục đỏ đài hành mãi đúng số rồi còn phải luân hồi quá công xem xét đền bù lần siêu giữ đoạn thêm nhồi tội căn cầu nại hà bắt văn sông lớn tội nhường qua ốc rợn dùng mình hụt chân dán lại gặp kinh nhào đầu xuống đó cua kinh rỉa thay nhiều thư răng mặt mày như tợn ngóng cố trồng mắt trợn dòng người gấp tay nuốt sống ăn tươi vì bài thơ kiện móc bươi suối lời trồng nuôi lửa bài hơi tầm khét linh hồn người đầy nhẹ ca trong ngoài phạt răng quên gái vụ trai bài ra thuốc độc phá thai tuyệt loài người ở thế mấy ai khỏi lỗi biết lạc lầm sám hối tội căn tu tâm sửa tánh ăn năn ba diền nắm chặt năm hàng chớ lên nhặt có trẻn tướng trời tinh Phật mà trong lòng chân thật kinh thành lòng uy miệng giải làm lành tai qua rồi lại gia đình phụ vong chơn thay qua đừng lòng bất cập mà phép tu hành luyện tập nhiều ngày
làm lành xem phải nói ngay giữ ba điều ấy thiệt rài phước duyên. Lời kệ sám di truyền khuyên thiện câu văn từ luận biện thật thà, chẳng dùng những tiếng sâu xa e không hiểu thấu diễn ra ít gì. Chớ buồn tiếng thị phi kinh dễ ráng làm lành phước để cháu con. Làm người nhân nghĩa giữ tròn muôn năm bóng quốc tiếng còn bay xa. Nghe lời khuyên thiện rất mai nguyện lòng niệm Phật ăn chay làm lành. Ngày ngày tập sửa tâm thành, đêm đêm tự tỉnh tu hành ăn năn. Một là hối ngộ tội căn, hai là cầu đặng siêu thăng cửu quyền. Đường sanh ảnh hưởng phước duyên, trong nhà già trẻ miên miên thái bình sao dầu. Đến chốn diêm đình linh hồn trong sạch nhẹ mình thảnh thơi luân hồi. Trở lại trên đời tiền công thì cũng Phật trời thương ban, cầu xin trăm họ bình an. Nước giàu dân mạnh thanh nhàn muôn năm. Nam mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần. Nam mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần. Nam mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô chư Phật chư Tiên chư Thánh chư Thần. Có thơ rằng dễ gì lộn kiếp đặng làm người, mai đặng làm người chớ dễ vui. Lành dữ hai đường vừa ý chọn, lành như tòng giữ tợ hoa tươi. Hoa tươi tòng bá khác nhau xa, tòng bá sơ rơ kém sắc hoa. Gặp tiết đông thiên sương tuyết mùa, chỉ còn tòng bá chẳng còn hoa. Còn hoa mà lại ít chi đâu, đẹp dáng tươi màu đặng mấy lâu. Thử sinh ngọn đèn
cùng bóng nguyệt, gió lại đèn tắt nguyệt lào lào, lào lào một tấm tờ đại ương, trùng hiếu tiết trình diện mọi đường, sang cả mặt người đừng bỡ đờ, quanh tài trơ mắt khỏi tai ương, tai ương hoảng họa luôn ưu sầu, vì bởi hay bài trước hiểm sâu, lập kế đồ mưu âm hại chung, kiếp sao mang lấy lúc heo trâu, heo trâu thân thể mà hèn khai, mãn kiếp lại còn bị xẻ thay, lòng lòng lưới trời tuy số sao, thưa mà chẳng lọt mãi lông mày, mài râu đứng giữa cõi trần gian, dân sức chống cho dựng yêu đàn, phận giai tam tùng cùng tư đức, tề gia nội trợ vẹn là quan, ngoan ngùy chân chính Phật thần thượng, chân chính liên hòa với thiện lương, thành thánh thành do người chính thiện, thiện lương chân chính đức không lường, không lường kẻ thiện với người hung, bỡ đỡ giàu sang phụ khốn cùng, ngoài mặt giả tuồng người trưởng nghĩa, trong lòng dối kết chúc tình chung, tình chung đặng cậy thế người sang, mượn tiếng của môi với xóm làng, lời dạy thần tiên không kể đến, đạo màu chẳng cứ khoe khoang, kháng đắc phù sanh nhất thế không, điền viên sản nghiệp diệt dai không, thế nhi phụ tử chung ly biệt, phú quý công danh tổng thị không, cổ ngữ giảng ban đô thị già, kiên ngôn bá kế giúp trường không, tiền tài thu nhập đã tăng khổ, lỗ thượng huỳnh tiền lượng thủ không. Trăng đất trăng nhân mặt sức trăng, đừng trăng lợi quấy khổ thân hình, hai đường họa phước tua lừa lọc, gian trả cơ trời
trở về khinh. Quả phước vô môn chỉ tại người, thành mời rồi đổ bởi nơi trời. Quê ân hồn nói đường đạo, hối cải tu thân